Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với channel của mình. Và mình là Hạnh Phúc Gamer đây. Và hôm nay mình sẽ review về chế độ Liên Hoàn Chiến nha bà con. Sọt mày đứng ở đây làm gì? Và đã lâu lắm rồi mình mới quay lại video. Vui lắc quá các bạn ơi. Chế độ Liên Hoàn Chiến này mình nghe nói là Garena nó còn hay vui hơn cái tự chiến nữa. Nên hôm nay mình sẽ cùng với tất cả các bạn hãy xem nó nha các bạn. Ui, mình thấy một anh ấy mày headshot. Mình cũng tập headshot này ai đành rồi các bạn ơi. Và mình muốn và mình sẽ cố gắng luyện tập headshot nhiều hơn nữa. Mình cũng hơi bị rành luôn rồi đấy, hơi bị pro anh gamer luôn rồi. Ây da mày. Rồi xong chế độ này cũng mình thấy cũng giống với chế độ tự chiến, nhưng mà có cái nó cho mình chọn súng, tự chiến là phải mất tiền mua. Và trên hiện trường ấy các bạn, dạo gần đây có một cái dịch bệnh tên là virus corona đó các bạn. Cái virus này nó có thể giết người và mình mong các bạn nhớ đeo khẩu trang vào và giữ gìn sức khỏe tốt để phòng chống được cái bệnh này nha các bạn. Và Garena cũng ta khuyên nhủ tất cả các bạn bằng cách cho những khẩu trang miễn phí này các bạn. Đó. Cái bệnh này cực kỳ là nguy hiểm nên các bạn cố gắng. Ê mày, tao đi nói chuyện mà mày làm gì vậy? Các bạn cố gắng giữ gìn sức khỏe thật tốt nha các bạn ơi. Oh yeah. Và thì mấy mình sẽ tiền cấp dành gì được rồi. Ok. Video của mình cũng được 80 đăng ký và 100 mấy lượt xem rồi. Mình sẽ mong các bạn cố gắng phát huy giúp mình nha các bạn. Bình luận thật nhiều để tương tác của kênh mình được phát triển nha. Ok, bây giờ không nói là nhanh gì nữa, tập trung vào trận đấu thôi. Ok, địch ở đâu mất hết rồi. Mình thấy rồi. Ôi, mày bắn lén tao hả mày? Hay lắm. Mày bắn ai vậy hả? Mày ra bắn lén bố hả? Mày không biết là tao là con trai, tôi bị con tình yêu. Ây da, giết luôn. Đâu còn ai nữa đâu. Sao trống không vậy? Mình còn không thấy nữa. Đâu vậy? Mày ây da, bắn lén bú nữa hả? Ép sọ. Rồi ok. Ôi bạn ơi đứng. Cái đồ này mình thấy cũng hơi bị vui luôn nha các bạn. Bạn nào mà muốn vô đây luyện cứu tâm á, mình nghĩ lên vô đây là luyện tốt hơn. Tại có rất là nhiều người và các bạn được học sinh rất nhiều. Mình thấy nó cũng giống chế độ đầu to của Free Fire mùa trước á các bạn ơi. Mình thấy quá giống đầu to luôn, chỉ khác là cái đầu của mình không to thôi. Ok, tiếp tục quay lại chuyện đó cái nào. Núp ở đây. Ôi da. Rồi xong luôn. Đi 4 người. Cái này, cái chế độ này giết 40 kill sẽ chiến thắng nha các bạn. Bữa trước mình chơi thử rồi mình giết đồng đội với mình giết đến lần 41 kill. Vượt qua cả 40 luôn, là 41 luôn. Ôi chết rồi. Dạ. Đây. Thôi. Ok. Tiếp tục coi nào. Ở đây cũng có số 1 câu nữa các bạn. Chương trình này là bắn hơi bị phê. Tiếp tục coi nào. Mình thấy rồi, mình thấy một cô nàng đang chạy lông nhông. Định chém hả? Ây da, 31 rồi các bạn ơi. Oh yeah.
Này ây da bên đó bắn rồi bị thốn rồi các bạn. Mấy mình hơi bị lắc nên mong các bạn thông cảm. Nhưng mà lúc mấy trước mình chơi từ từ, tự nhiên lúc quay video nó lát cái gì đó các bạn. Nhưng mình mong các bạn ủng hộ để mình có tiền phát triển kênh. Gãy xương tiếp tiếp hay là như ta hết sọt thôi các bạn. Đúng rồi. Đây là có một cái chiếc máy. Thôi rồi chạy đi đâu thôi. Ui lại bơm mù nữa, mình ghét nhất cái này. Rồi sao mình không máy dám vậy đấy ơi. Chạy gãy giò. Ôi còn một mạng thôi. Oh yeah win 41 luôn các bạn ơi. Wow. Ok, mình review cái chế độ này cũng đến đây thôi các bạn. Và mình mong các bạn like, share, đăng ký kênh thật nhiều để giúp mình, và comment để giúp thêm chế độ tương tác của mình được tăng lên nha các bạn. Và tạm biệt các bạn. Bye bye, see you again.